em nhớ cho mùa thu đã chết rồi. Mùa thu đã chết, em nhớ cho mùa thu đã chết, em nhớ cho mùa thu đã chết. Thưa các bạn, Mùa thu chết là ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Phạm Duy, lời ca phổ thơ của thi sĩ Pháp Apollinaire theo bản dịch tiếng Việt của nhà thơ Bùi Giáng. Ca khúc này đánh dấu thời điểm chuyển sang hát nhạc Việt của ca sĩ Julie, con dâu của Phạm Duy sau một thời gian dài hát nhạc ngoại. Mùa thu chết là sự kết hợp của thi ca phương Đông và phương Tây, sinh ra bởi ba vĩ nhân Apollinaire, Bùi Giáng và Phạm Duy. Trong hồi ký của mình, Julie kể lại: vào năm 1970, một hôm Bùi Giáng đến thăm Phạm Duy. Trong lúc Julie đang hát, Bùi Giáng cầm cái bút chì hí hoáy viết vào một tờ giấy và nói: ông và bố sẽ có bài hát dính liền với tên con. Khi Julie đang hát thì Bùi Giáng dịch xong bài thơ Lauteone it morte của thiên tài Apollinaire ra tiếng Việt ngay tại chỗ. Và cũng trong ngày hôm ấy, nhạc sĩ Phạm Duy đã cho ra lời ca khúc Mùa thu chết để dành riêng cho dòng hát Julie. Ta ngắt đi một cụm hoa thạch thảo, em nhớ cho mùa thu đã chết rồi. Đây thêm một lần nữa cho ta thấy tài năng xuất chúng của thi sĩ Bùi Giáng, không chỉ trong sáng tác mà còn cả trong dịch thuật. Xin mời các bạn nghe lại bài thơ của Apollinaire qua bản dịch lời Việt của thi sĩ Bùi Giáng, Lời vĩnh biệt. Bài thơ này được nhạc sĩ Phạm Duy phổ nhạc thành bài hát Mùa thu chết nổi tiếng và cũng là bài hát ruột của ca sĩ Julie. Ta ngắt đi một cụm hoa thạch thảo, em nhớ cho mùa thu đã chết rồi. Chúng ta sẽ không tương phùng được nữa, mộng trùng lai không có ở trên đời. Hương thời gian mùi thạch thảo bốc hơi, và nhớ nhé, ta đợi chờ em đó. Ta ngắt đi một cụm hoa thạch thảo, em nhớ cho mùa thu đã chết rồi. Chúng ta sẽ không tương phùng được nữa, mộng trùng lai không có ở trên đời. Hương thời gian mùi thạch thảo bốc hơi, và nhớ nhé, ta đợi chờ em đó. Trên cõi đời này, trên cõi đời này, từ nay mãi mãi không thấy nhau, từ nay mãi mãi không thấy nhau, từ nay mãi.